Nếu một ngày đẹp trời, bạn quyết định làm một chuyến xuyên Việt, bắt đầu từ Hà Nội, qua Huế rồi vào thành phố Hồ Chí Minh, chắc chắn bạn sẽ có một trải nghiệm rất thú vị về mặt ẩm thực mà chúng ta vẫn gọi là food tour. Cùng một dân tộc, cùng một ngôn ngữ, vậy mà bát phở ở miền Bắc, bát bún bò ở miền Trung và tô hủ tiếu ở miền Nam lại khác nhau đến mức bạn có thể nhắm mắt và đoán được ngay mình đang ở đâu. Vậy nguyên nhân từ đâu? Không phải tự nhiên mà người Bắc thường ăn nhạt hơn, người Trung ăn cay ăn mặn, người Nam ăn ngọt ăn béo. Đằng sau đó là một câu chuyện lớn, địa lý, khí hậu, lịch sử, văn hóa, di dân và cả tính cách con người. Tại sao ba miền Bắc Trung Nam lại có khẩu vị khác nhau? Hãy nói về miền Bắc trước. Miền Bắc là cái nôi của nền văn minh sông Hồng, nơi người Việt khai sinh và lập quốc. Hơn 1.000 năm Bắc thuộc, rồi hàng thế kỷ là trung tâm chính trị, văn hóa. Hà Nội, Thăng Long trở thành nơi kết tinh của sự tinh tế. Chính vì thế mà ẩm thực miền Bắc thiên về sự thanh tao, nhã nhặn, giữ được hương vị nguyên bản của thực phẩm. Một bát phở Hà Nội là minh chứng rõ rệt. Nước dùng trong, dậy mùi, quễ hồi, ngọt từ xương bò ninh hàng giờ nhưng tuyệt nhiên không ngọt gắt. Người Bắc ít dùng đường ở trong nấu ăn, gia vị đi kèm cũng thường đơn giản hơn, chanh, ớt, giấm, tỏi. Rau thơm dùng vừa đủ, không bạt ngàn như ở miền Nam. Một món khác đó là bún thang Hà Nội, hội tụ đủ sự cầu kỳ. Chỉ bát bún thôi mà có đủ trứng thái chỉ, thịt gà xé, giò lụa, tôm khô, nấm hương, tất cả bày biện như một bức tranh. Nước dùng trong thanh, thoang thoảng mùi mắm tôm, ăn một thìa là thấy được sự kết hợp rất thú vị. Những món ăn dân dã như là rau muống luộc, cà pháo, canh cua đồng cũng là những món ăn phản ánh khẩu vị miền Bắc, thanh, mộc mạc và giản dị. Người Bắc không chuộng vị cay nồng hay ngọt gắt mà chuộng vị nền nã vừa phải. Lý do còn nằm ở lịch sử. Miền Bắc là trung tâm chính trị, từng chịu sự ảnh hưởng của Trung Hoa. Người Bắc quen với cách ăn vừa đủ để thưởng thức, nhạt để cảm nhận vị gốc. Điều kiện xưa kia cũng ít đường, ít gia vị nên món ăn giữ phong cách. Ăn sao thì nói vậy, không màu mè. Nếu miền Bắc trầm lặng thì miền Trung lại dữ dội. Vùng đất này dài và hẹp, một bên núi, một bên biển, khí hậu khắc nghiệt. Nắng gió Lào bỏng rát, mưa bão triền miên, đất đai cằn cỗi, sản vật không phong phú nên người miền Trung phải nghĩ cách chế biến để bảo quản được lâu, để ăn được nhiều với cơm cho chắc dạ. Thế là món ăn miền Trung trở nên cay, mặn và đậm. Bún bò Huế là hình ảnh tiêu biểu, nước dùng đỏ au màu ớt, cay đến mức toát mồ hôi. Người Huế ăn bún bò không thể thiếu ớt sa tế, cay như vậy mới sướng. Huế từng là kinh đô của nhà Nguyễn nên còn có ẩm thực cung đình. Cả ngàn món được sáng tạo để dâng vua, từ nem công chả phượng cho đến yến xào. Ngay cả món ăn dân gian cũng mang phong cách cung đình, bánh bèo, bánh nậm, bánh bột lọc nhỏ xinh tinh tế nhưng đậm vị mắm và ớt. Người miền Trung rất chuộng các loại mắm, mắm nêm, mắm ruốc, mắm cái. Mắm dùng để chấm, để nấu, để kho, món nào cũng thường mặn, đậm và cay. Cá kho, thịt kho ở miền Trung thường kho kỹ, kho mặn và có nhiều ớt. Khẩu vị ấy phản ánh tính cách của con người miền Trung, chịu thương chịu khó, kiên nhẫn, sẵn sàng đối mặt với dông bão và khó khăn. Món ăn miền Trung cũng như con người nơi đây, đậm đà, mạnh mẽ, ít hoa mỹ nhưng thấm lâu. Miền Nam lại là một câu chuyện khác. Đây là vùng đất mới, được khai phá muộn hơn nhưng cực kỳ trù phú. Đồng bằng sông Cửu Long đất đai màu mỡ, cây trái quanh năm, cá tôm đầy ắp. Người miền Nam sống trong sự sung túc nên món ăn cũng phản ánh sự thoải mái và phóng khoáng. Điểm dễ nhận thấy nhất trong món ăn của người miền Nam đó là vị ngọt. Người miền Nam thích thêm đường vào hầu hết các món. Canh chua miền Nam thì không chỉ có chua me, chua dứa mà còn có vị ngọt từ đường. Thịt kho hột vịt miền Nam thì kho với nước dừa, vị ngọt béo rõ rệt. Ngay cả nước mắm chấm gỏi, chấm cá cũng phải pha thêm đường cho hài hòa. Người miền Nam còn dùng nhiều nước cốt dừa, từ chè, bánh bò, bánh da lợn đến cà ri gà, cá kho, tất cả đều có nước cốt dừa béo ngậy. Điều này dễ hiểu vì dừa mọc gần như ở khắp nơi. Rồi là các loại vị ngọt từ đường mía, đường thốt nốt cũng dồi dào. Ẩm thực miền Nam cũng phong phú nhờ giao thoa văn hóa. Người Việt từ Bắc, từ Trung vào Nam khai hoang mang theo những món cũ rồi biến tấu. Người Hoa mang tới hủ tiếu Việt quay. Người Khmer góp phần với bún nước lèo hay là mắm bò hóc. Người Chăm có cà ri, cũng có các món dùng nhiều gia vị. Tất cả hòa trộn tạo nên ẩm thực miền Nam đa dạng, cởi mở, ít gò bó. Một món đặc trưng là hủ tiếu Nam Vang, gốc từ Campuchia và người Hoa. Vào miền Nam thì biến tấu thêm tôm, thịt, lòng lợn, rau sống.
hay bánh xèo Nam Bộ to, giòn, nhân tôm thịt, ăn kèm cả rổ rau tươi. Đó là sự phóng khoáng đúng chất miền Nam. Khẩu vị ba miền không chỉ ảnh hưởng bởi địa lý và khí hậu, nó còn chịu ảnh hưởng rất lớn từ lịch sử di dân. Người Việt ban đầu sống ở miền Bắc, rồi dần dần di cư vào miền Trung, miền Nam trong quá trình Nam tiến. Khi đi vào vùng đất mới, họ mang theo thói quen ẩm thực cũ, nhưng buộc phải thích nghi với điều kiện mới. Vào miền Trung, khí hậu khắc nghiệt, thiên tai dồn dập, sản vật ít, thế là họ nêm nếm mặn hơn để dễ bảo quản, cay hơn để át vị, để phù hợp với môi trường sống. Cộng thêm ảnh hưởng cung đình Huế nên ẩm thực miền Trung hình thành rõ nét, cầu kỳ, đậm đà, cay mặn. Vào miền Nam, đất rộng người thưa, thiên nhiên trù phú, người Bắc người Trung tha hương vào Nam, gặp thêm người Hoa, người Khmer, người Chăm. Họ thoải mái sáng tạo, kết hợp, biến tấu. Món ăn miền Nam vì thế mà phong phú, nhiều vị ngọt, béo, phản ánh sự giao thoa và tính cách phóng khoáng của vùng đất di dân. Nói cách khác, khẩu vị ba miền chính là dấu chân của lịch sử di dân. Người Bắc bảo tồn sự thanh nhạt tinh tế, người Trung thích ứng với khắc nghiệt bằng vị cay mặn, người Nam sáng tạo phóng khoáng với vị béo ngọt. Cùng một món nhưng ba miền thì lại khác nhau, và món phở chính là ví dụ điển hình nhất để so sánh khẩu vị ba miền. Cùng là phở mà lại không giống nhau. Phở được cho là ra đời ở miền Bắc vào khoảng cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, được coi là quốc hồn quốc túy. Người Hà Nội nói riêng và miền Bắc nói chung coi phở là món ăn tinh tế, phải giữ được hương vị nguyên bản. Nước dùng phở Bắc trong veo, không béo, không ngọt gắt, chỉ ngọt thanh từ xương bò ninh kỹ. Gia vị như là quế, hồi, gừng nướng chỉ thoang thoảng, vừa đủ làm dậy hương. Bánh phở sợi thường nhỏ, dẻo, không nở nhiều, thịt bò thái mỏng vừa chín tới. Ăn kèm thường chỉ có hành lá, một ít rau thơm và gia vị đơn giản như là chanh, ớt tươi và chút giấm tỏi. Nhưng thực tế cũng ít quán phục vụ rau thơm, trừ quán nào bán kèm bún thì cho thêm rau ăn cùng. Người Bắc ăn phở là để thưởng thức sự trong trẻo và tinh tế. Họ không thích nhiều rau, nhiều gia vị phụ. Thậm chí nhiều người Hà Nội còn khó tính, ít thấy ai chan tương ớt, tương đen vào bát phở, mà họ thường sẽ lắc đầu ngay. Phở Bắc vì thế được coi là nguyên bản chuẩn mực. Phở miền Trung thì biến tấu hơn nhiều. Thực ra miền Trung thì không có phở như là miền Bắc hay miền Nam theo một phong cách nhất định. Khi phở du nhập vào, người miền Trung biến tấu theo khẩu vị riêng, cũng thường là cay, mặn và đậm đà. Ở Đà Nẵng, Huế, Quảng Nam, phở thường có nước dùng đậm màu, nhiều sa tế, ăn cay. Người miền Trung hay cho nhiều hành tây, hành lá và nước lèo thì mặn hơn. Có nơi còn dùng cả mắm ruốc hoặc gia vị đặc trưng để nấu nước dùng. Có thể nói, phở miền Trung giống như là bún bò Huế phiên bản phở, đậm, cay, ăn vào thấy bừng bừng sức sống. Đây là minh chứng cho khẩu vị miền Trung, món nào cũng phải rõ rệt, cay mặn thì mới thấm. Vào đến miền Nam thì phở lại hoàn toàn khác. Nước dùng phở Nam ngọt hơn hẳn, bởi vì thường ninh kèm thêm cả củ cải và đôi khi có những người còn cho thêm cả đường. Đặc trưng của phở miền Nam đó là ăn kèm với rất nhiều rau sống. Giá đỗ, húng quế, ngò gai, rau thơm, đôi khi cả các loại rau khác. Người Nam ăn phở không thể thiếu tương đen, tương ớt. Nhiều người còn trộn tương vào nước dùng để tạo vị đậm đà. Phở Nam cũng có đa dạng topping. Ngoài bò tái, nạm, gầu, gân còn có cả bò viên. Bò viên dai giòn thấm gia vị, trở thành một đặc trưng của phở miền Nam. Phở miền Nam phản ánh khẩu vị phóng khoáng, hào sảng, nhiều rau, nhiều gia vị, ngọt ngào, dễ ăn, dễ biến tấu. Nó không còn khuôn phép như ở phở Bắc mà cởi mở và chiều lòng thực khách. Thế là chỉ một món phở chúng ta đã thấy sự khác biệt của cả ba miền. Vậy là sự khác biệt khẩu vị ba miền Bắc Trung Nam không phải là ngẫu nhiên mà là kết quả của hàng trăm năm lịch sử, địa lý, khí hậu và cả những đợt di dân. Miền Bắc thanh nhạt, tinh tế, miền Trung cay mặn đậm đà, miền Nam ngọt béo và phóng khoáng. Sự khác biệt ấy không làm chia cắt mà tạo ra bản sắc đa dạng của ẩm thực Việt Nam. Nhờ đó bạn đi đến bất kỳ nơi đâu trên đất nước này cũng có món ngon để thưởng thức, mỗi vùng lại mang đến một trải nghiệm mới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn thích ăn phở theo phong cách của miền nào? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.